Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ món gà rán KFC. Thì món này Diễm nhận được yêu cầu cũng lâu rồi, nhưng mà tại vì nhà Diễm ít ăn đồ chiên á, lâu lâu Diễm mới thử công thức một lần. Thì tới cái công thức này Diễm rất là hài lòng, tại vì gà rất là giòn và bên trong ẩm mướt á, không có bị khô. Bên Na Uy thì không có KFC, mình phải tự làm ăn thôi. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món gà rán KFC với Diễm nha. Mình sẽ đi pha cái phần nước ướp gà trước. Thì ở đây Diễm có 3 muỗng cà phê thì cân được 12 gram muối. Diễm sử dụng muối hồng Himalaya. Tiếp theo là 1 muỗng cà phê đường thì Diễm cân được 4 gram. 2 muỗng cà phê thì cân được 8 gram bột niêm gà. 1 muỗng cà phê thì cân được 2 gram tiêu trắng. Mình dùng tiêu trắng cho cái gà mình nó không có bị lấm tấm đen. Tiếp theo Diễm có 1 cái muỗng cà phê đầy thì cân khoảng 2 gram. 3 cái loại lá khô, cái này thì cái hũ Diễm dùng nè, nó làm sẵn luôn, rất là tiện. Tùy mình thích ha, nếu mà mình không thích cái mùi này thì mình không cho cũng được. Nhưng mà có vào thì làm cho cái thịt gà của mình nó thơm hơn. Sau đó mình sẽ lấy sữa mình đông vào. Thì sử dụng sữa ở đây là Diễm dùng là sữa nguyên kem, không có đường nha. Mình cho vào 600 ml. Nếu mà mình không muốn mình dùng nước lạnh cũng được, nhưng mà mình ướp sữa thì cái thịt gà của mình nó ẩm, nó mượt, nó thơm hơn. Mình khuấy lên cho đều. Và Diễm cho vào đây 1 muỗng cà phê bột hành thì Diễm cân được 2 gram. 1 muỗng cà phê bột tỏi cũng 2 gram. Mình nên cho bột như vậy thì nó sẽ thơm hơn. Mình khuấy lên cho những cái nguyên liệu khô nó tan đều hết. Mình để sang một bên. Và bây giờ mình đi chuẩn bị cái phần thịt gà. Thì thịt gà nhà Diễm thích ăn đùi thôi. Thì Diễm có 600 gram ở đây là cái đùi trên á. Tùy mình thích ha. Cái công thức này là mình dùng cho từ 500 tới 600 gram thịt. Cho gà vào trong cái hộp và mình cho cái hỗn hợp nước sốt vào mình ướp. Thì mình ướp càng lâu thì cái thịt gà mình nó càng thấm. Nhưng mà mình nên ướp tối đa là 24 tiếng thôi. Và sẽ để ở trong tủ lạnh. Tại thịt gà mình để lâu quá cũng không có tốt. Thì Diễm để qua đêm tối Diễm ướp rồi cái khoảng cỡ tới trưa hôm sau thì Diễm chiên. Thịt gà mình lấy ra khỏi tủ lạnh mình sờ rất là lạnh bảo quản như vậy nó mới tốt. Và mình cho vào 3 muỗng canh nước cốt chanh tươi ha. Diễm đông được 45 ml. Mình cho vào giúp cho cái thịt gà của mình nó thơm hơn và nó sẽ mềm hơn nữa. Mình trộn lên cho đều và mình để ở đây cho thịt gà nó hết lạnh thì mình chiên đúng cái nhiệt độ nó sẽ chín ngon. Thì mình để khoảng 1 tiếng đồng hồ nha. Bây giờ mình đi chuẩn bị cái phần bột chiên. Ở đây Diễm có cái gói bột chiên giòn nhưng mà có thể mình không có đó. Vì vậy Diễm sẽ chia sẻ cái cách để mình pha cái gói bột chiên giòn này luôn. Diễm có ở đây là 70 gram bột mì đa dụng ha. 15 gram tinh bột bắp. 5 gram bột gạo, có tí xíu bột gạo như vậy thì cái bột của mình nó mới giòn. 2 gram bột nổi ha, phải có bột nổi thì nó mới xốp, nó mềm nha. 3 gram đường, thì đường mình nên dùng đường nhuyễn cho nó dễ tan. 2 gram muối, muối cũng vậy luôn, mình cũng dùng muối nhuyễn. Mình trộn cho tất cả những nguyên liệu khô này nó đều với nhau. Và bây giờ mình đi pha cái phần bột chính. Ở đây Diễm có 120 gram bột mì đa dụng và 40 gram tinh bột khoai tây. Còn nếu mình không có tinh bột khoai tây thì mình dùng tinh bột bắp cũng được, nhưng mà tinh bột khoai tây thì nó sẽ giòn hơn. Diễm có 2 gram bột ớt chuông mình nên dùng cái bột nó thiệt là nhuyễn. Cái bột này của Diễm nó không có được nhuyễn lắm nè. Mình khuấy lên cho cái hỗn hợp này nó thiệt là đều với nhau. Vậy là mình đã xong được 2 phần bột. Một phần ở đây cái thau nhỏ này là cái bột tempura thì là 100 gram, còn cái thau lớn này là bột chính. Bây giờ mình sẽ pha hai cái bột này lại với nhau. Nếu mà mình có cái gói bột tempura làm sẵn thì mình cân ra 100 gram mình trộn vào. Sau khi trộn đều rồi thì bây giờ mình sẽ cân ra 100 gram để mình làm cái hỗn hợp bột ướt Thì Diễm lấy một cái cân dùng lại cái thau nhỏ hồi nãy Diễm múc ra đúng 100 gram. Cái công thức bột này thì nó rất là chuẩn cho 500 gram thịt gà. Nếu mà mình muốn làm dư dả thì mình nên làm gấp đôi công thức. Phần bột cân ra 100 gram Diễm cho vào một cái trứng gà và 100 ml nước soda Dùng nước thường cũng được, nhưng mà nước soda nó sẽ giúp cho nó giòn hơn nữa, là nước có ga Rồi mình khuấy ra cho bột thiệt là đều. Thì cái hỗn hợp bột sau khi khuấy xong mình thấy nó được là như vậy thì rất là chuẩn.
Bây giờ mình đi chuẩn bị cái phần dầu chiên thì Diễm dùng dầu hoa hướng dương ha. Mình bắt dầu lên cho nó nóng và mình để sẵn một cái đay á, để mình vớt gà ra cho nó ráo dầu. Thì để nhúng bột á, mình nên dùng một cái túi ni lông nó dày, tại nhiều khi cái xương gà, cái bịch mỏng quá thì nó sẽ bị lủng á. Diễm dùng cái túi này của IKEA. Mình nên nhúng gà từ từ ha, tùy cái miếng gà to hay nhỏ thì cái miếng gà của Diễm nó to nên Diễm nhúng từng miếng. Mình cho bột khô nè, mình lấy gà ra cho ráo á, rồi mình nhúng vào bột khô mình lắc. Mình nên lắc như vậy thì cái gà mình chiên xong nó mới đẹp. Phủi bớt bột khô và mình cho vào cái hỗn hợp bột ướt, mình nhúng qua cho nó đều. Mình gấp lên mình cũng để cho nó ráo tí xíu á, rồi mình cho ngược lại vào trong cái hỗn hợp bột khô của mình á, mình lắc lên cho thiệt là đều. Như vậy là mình xong là mình có thể mang đi chiên được. Thì cái miếng gà mà khi mà nhúng xong á, nhìn kỹ nó là như vậy. Đó. Thì lúc mình chiên xong á, nó có những cái lớp vảy lên rất là đẹp. Dầu mình kiểm tra mình thấy nó nổi những cái bọt khí như vậy nè, nhiệt độ thì khoảng 160 cho tới 175 độ C thì mình cho gà vào mình chiên. Và Diễm có lưu ý như vậy, mình chiên cái này á, mình nên chiên ngập dầu nha. Thì trong cái chảo này không ngập dầu này, vì vậy Diễm thấy lúc mà mình chiên xong á, cái miếng gà nó sẽ khác. Thì đối với cái miếng gà 125 gram á, một miếng á, thì Diễm chiên từ 13 cho tới 15 phút thì nó mới chín ngon ha. Khi mà mình thấy nó chín vàng đều hết rồi mình vớt ra. Và cái này á, là Diễm chiên ngập dầu thì rất là dễ để mình chiên. Tại vì mà khi gà chín á, nó sẽ nổi lên trên. Và mình chỉ cần nhúng nhẹ như vậy thì nó ngập dầu, làm cho cái miếng gà của mình á, những cái đường vân nó nổi lên, nó không có bị dẹp. Nếu mà mình chiên ít dầu quá thì nó bị dẹp, nó không có đẹp. Vậy là mình đã xong cái món gà KFC rồi. Mình ăn chung với ketchup ha, là tương cà đó. Để Diễm quay gần miếng gà cho mình xem. Đó, mình nhìn rất là giống luôn. Và ăn cái vị cũng giống. Vito nhà Diễm nó ăn mà nó mê luôn á. Và đặc biệt là rất là giòn. Đó, mình nghe thử nha. Giòn rụm luôn á. Rồi để bóc một miếng cắn thử luôn. Nhai rợp rợp luôn ha. Để Diễm cắt ra bên trong để mình thấy miếng thịt gà nó còn rất là ẩm, nó không hề bị khô nhờ cái cách mà mình ướp nước sốt đó. Và cái miếng gà của mình nó thơm, nó thấm nữa. Thì thịt gà mình chiên rồi mình hâm lại thì nó sẽ bị khô, nó không có ngon. Nhưng mà dưới cách pha bột này thì mình để lâu cái bột nó vẫn giòn. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được những miếng gà KFC thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.